đón hạnh phúc từ trái tim Ruma. Xuân đã về, hỡi Ruma tu sĩ con ơi, thầy trò chúng ta chuẩn bị đón xuân tất bật. Trang hoàng thiền đường, chờ thiền sinh đến. Ôi một ngày mới, Guru xin chào các con trong ánh nắng ban mai. Ngày mới đến, mang niềm vui hạnh phúc tới muôn nơi. Bình an, sức sống lại căng tràn sau một đêm ta tịnh tọa. Từ thế giới minh sư, một sắc na thôi cũng đủ để ta đem về phúc lạc và nụ cười bình an thanh thản gửi đến cho muôn sinh. Ôi ngày mới với nhiều hy vọng trong tương lai, mãi sáng ngời cho tất cả nhân sinh, hãy cùng nhau tiến bước. Đường giải thoát thẳng tiến, thiền sinh và Ruma tu sĩ hỡi. Những vần thơ ta dệt cho các con trong ngày xuân ấm áp chan mai. Nắng xuân chan mai, chan hòa khắp thiền đường. Trái tim các con được sưởi ấm bởi những tia nắng hồng ấm áp. Guru ban xuống ánh sáng từ bi của càn khôn vũ trụ. Tiếng anh vũ ríu rít đêm ngày, tấu ca dòng thượng đế âm lu. Đàn chim nhún nhảy theo nhịp Ruma ngân nga, tiếng chúng líu lo theo lực lượng âm lu tuôn chảy. Nắng hồng chiếu rọi nhân gian, hòa ánh sáng càn khôn vũ trụ, niềm vui ngập tràn trong những đôi mắt thiền sinh và tu sĩ Ruma. Hỡi Ruma tu sĩ và các thiền sinh, ánh sáng càn khôn đã rọi xuống, các con nên hé nở nụ cười. Các con nên đón hạnh phúc từ trái tim Ruma lan tỏa. Chung lối cùng ta, hãy mở trái tim đón ánh sáng càn khôn vũ trụ. Ruma gửi các con nụ cười và trọn vẹn tiếng yêu thương. Vần kệ này, ta Guruji Sara Ruma Gamata, đại lợi nhân gian ngày 17 tháng 1 năm 2566 Phật lịch tại Thiền đường Chiang Mai, Thái Lan.